câu chuyện của mình. Mình tên là Lê Vĩnh Hà, năm nay mình 41 tuổi. Nhà mình 3 đời làm nghệ thuật, đời mình là đầu tiên. Chủ đề hôm nay mình sẽ là không bao giờ quá muộn để bắt đầu. Khi mà mình nhìn lại cái hành trình của mình ấy, thì mình thấy rằng là có rất là nhiều thứ mình bắt đầu rất là muộn. Mình bắt đầu học nhảy muộn này, mình bắt đầu tiếp xúc với nghệ thuật lúc mình cho rằng là muộn, bởi vì cái điều kiện của gia đình ở thời điểm đấy, bố mẹ cũng rất là cấm đoán, cũng không cho mình có cái cơ hội để được tiếp xúc gần hơn với cả nghệ thuật. Rồi đến lúc sau này khi mà mình đã đi làm nhảy, làm nghệ thuật rồi, mình đã ở trong nó rồi, thì mình lại muốn có một cái đam mê khác. Không phải là mình muốn có một cái đam mê khác, mà mình đã có một cái đam mê khác nó thôi thúc từ đằng trước, từ rất lâu, nhưng mà mình cũng phải đi một cái con đường rất là vòng thì mình mới đến được với nó. Năm nay tôi 41 tuổi rồi. Ok, đây là những idol thời thơ ấu của mình. Mọi người có nhận ra ai không ạ? Đây là bác Sơn Tây, đúng không? Bác Sơn Tây, Michael Jackson. Đây là nhóm Backstreet Boys. Những năm đầu tiên thì mình được nghe âm nhạc của bác Michael Jackson rất là nhiều, và lúc đấy mình có một cái khao khát, ước gì một ngày mình cũng được đứng ở trên một cái sân khấu, vừa mới phi ra đứng như này một cái thôi là người ta ngất hết rồi. Đấy, xong rồi cấp cứu cấp kiếp rồi đưa bạn này bạn kia ra, là mình rất là thích cái cảm giác đấy. Rồi đến khi âm nhạc quốc tế du nhập vào Việt Nam những năm 97, 98, lúc đấy là bắt đầu có các kênh MTV, mình được tiếp xúc với âm nhạc của Backstreet Boys, xong rồi xem các cái MV của nhóm. Mọi người đây có ai biết bài Get Down nhỉ? Đây thế ôi. Yes, anh biết đúng không? Đấy, các bạn quá trẻ rồi, các bạn phải về nghiên cứu ngay nhóm này nhá. Đây là gọi là gì nhỉ? Thời kỳ đầu tiên của tất cả các loại thần tượng boy band, girl band, K-pop bây giờ đấy ạ. Đấy, và ngày xưa là đi cover tất cả những cái điệu nhảy ở đây, đi học những cái điệu nhảy ở đây qua TV. Thế rồi sau đấy nữa là bạn ở trong lớp cũng dạy một số những cái điệu nhảy, ví dụ như là moonwalk này. Đấy. Ngày đấy mình nhớ mãi, ở trong lớp ấy là có một cái cửa sổ, một cái cửa như này thôi, ra vào hành lang như này thôi, và bọn mình thì giờ ra chơi là cũng không được đi ra ngoài hành lang, mình chỉ được đứng ở trong cái cửa sổ này, cứ lướt qua lướt lại hai cái bên cánh cửa sổ này, đi qua đi lại. Xong về nhà có một cái sofa, thì một người bạn của mình lúc đấy dạy là ôi ông muốn học nhảy ông phải phá cơ. Thế là về nhà có một cái sofa, xong rồi có một cái bờ tựa như này, thế là cứ dựa cái đầu vào, ngoẹo nó hết sang một bên như này để phá cơ. Để làm gì các bạn biết không? Chỉ để hy vọng là có thể học được cái động tác này của bác Michael. Đấy. Thế nhưng mà mãi đến tận năm đâu nhỉ? Ủa? Sao vậy? Đây là, ôi chết. Đây, mãi tận năm 19 tuổi thì mình lúc đấy đang đi du học ở bên Anh, thì mới được học một cái lớp nhảy đầu tiên. Và cái lúc mà đang đi học lớp nhảy đầu tiên này thì bố mẹ không biết đâu mà các bạn. Lúc đấy là trốn hết. Lúc đấy là xem đi theo bạn lên London và xem một cái lớp nhảy, xem một cái lớp mà tất cả anh em mọi người đứng tập nhảy trong đấy, mồ hôi mồ kê, rồi cả cái phòng nó bốc hơi lên. Xong mình nhìn, ui, đây mới chính là cái thứ mà mình muốn. Đây là một cái thứ mà mình rất là muốn học. Và nếu mà học được thì sau này mình có thể khu ngầu như người ta, mình có thể biểu diễn, rồi mình làm được nhiều thứ với cái khả năng đấy của mình. Đây là 19 tuổi đi học được lớp nhảy đầu tiên. Không biết rằng cuộc đời nó sẽ đưa mình đi đến đâu, chỉ biết rằng là lúc đấy mình sẽ rất là thích cái điều này thôi. Nhưng mà nhìn xung quanh ấy, thì 19 tuổi này là rất muộn để mà đi học những cái lớp nhảy đầu tiên. Vì tất cả những người mà ở xung quanh mình ấy, họ đều được bố mẹ cho đi học những cái lớp nhảy từ năm tuổi, 6 tuổi, học cơ bản, ballet, học đương đại, học rất là nhiều môn. Rồi đến lúc mà người ta đủ lớn thì người ta 19 tuổi là người ta bắt đầu trở thành những nghệ sĩ chuyên nghiệp biểu diễn rồi. Thì lúc đấy mình mới đi học. Nhưng không có gì có thể ngăn cản mình được, vì 19 tuổi mình mới được trốn bố mẹ, mình mới được ra khỏi cái vòng tay bao bọc của bố mẹ, mình mới được làm những cái thứ đầu tiên mà mình cho rằng là mình rất là thích. 20 tuổi là lần đầu tiên mình
được trả tiền để đi nhảy. Và các bạn biết không, đấy là một cái MV đầu tiên của mình. Quay năm 20 tuổi nhảy phụ họa cho một ca sĩ, nhưng mình phải khoác ở trên người một cái bộ đồ là một bộ đồ con lợn màu hồng, tức là không ai nhìn thấy mình ở đâu hết. Mình đứng ở góc góc bên mé mé này, xong rồi chỉ có một vài động tác đưa tay đưa chân này thôi. Nhưng đối với cả mình lúc đấy nó là một cái thành tựu, bởi vì mình đã có một cái đam mê như thế, mình đã dấn thân để mình đi học, và bây giờ mình đang được người ta trả những cái đồng lương đầu tiên để mình được làm cái việc mình thích nhất. Còn tất nhiên rồi, ai chúng ta cũng cần phải có một cái bắt đầu, ai mình cũng phải bắt đầu ở đâu đấy. Và cái điểm bắt đầu của mình là như vậy. Mình nhận được, mình nhớ không lầm, hình như là được 45 bảng, tức là khoảng 1,2 triệu, tính cái tỷ giá bảng ở thời điểm đấy. Và mình bảo ok, so với cả lương mình đi làm bán thời gian ở tất cả những cái cửa hàng ấy, thì 45 bảng trong một cái ngày quay này cũng rất là hợp lý. Và sau đó nữa là mình bắt đầu mở những cái lớp dạy nhảy ở cái thành phố mình đang học, lớp đấy là Nottingham. Thì mỗi 1 giờ mình cũng kiếm được một chút. Những cái giờ khác mà mình không kiếm được, không đi dạy ấy, thì mình đi làm thêm để 1 tuần 2 lần mình bắt đầu mình đi lên London để mình đến đúng cái lớp nhảy mà nó khơi trong mình cái đam mê đầu tiên đấy. Mình đến đấy mình học 1 tuần 2 lần, cứ buổi sáng 5 giờ bắt đầu lên London, đi khoảng 2 tiếng, xong học full ngày ở đấy, học tất cả các lớp mà mình có thể tìm trong 2 ngày đấy, trong 1 ngày đấy. Xong rồi đến khoảng 11 12 giờ đêm lại bắt đầu về Nottingham. Những ngày sau đó ở trong tuần ấy, thì mình đi làm thêm, đi rửa bát này, rửa cốc này, đi bán điện thoại này. Rồi có những lúc mà coi như là bị tất cả những cái chỗ mình đi làm đấy đuổi việc, bởi vì mình xin đi nhảy nhiều quá, mình xin nghỉ học để nghỉ làm để đi nhảy nhiều quá, họ đuổi hết việc mình đi đánh bia đấy, kiếm tiền. Nếu mà hy vọng hôm đấy mà trúng được giải thì mình lại có tiền để mình đi học nhảy được thêm 1-2 hôm nữa. Và đấy là những cái giai đoạn mình ở bên Anh. Tất cả mọi thứ là để chạy theo cái đam mê đấy, để làm cái việc đấy, bởi vì mình biết rằng mình đã bị trễ rồi, mình biết rằng mình đã bệnh muộn rồi. Nhưng nếu như mình không cố gắng, mình không tận dụng những cái khoảng thời gian còn lại đấy của mình, thì chắc có khi là mình sẽ còn để cho các bạn và rất là nhiều những cơ hội khác nó vượt xa mình nữa. 25 tuổi mình về Việt Nam thành lập một công ty chuyên về nhảy hip hop, về đào tạo, về tổ chức giải. Mà đến 29 tuổi thì phá sản, công ty đóng cửa. Bởi vì mình làm rất nhiều chương trình cho anh em hip hop, nhưng mà lúc đấy thời điểm đấy hip hop thì còn rất là mới, không phải là còn mới, nhưng mà để mà làm được những cái thứ mang tính chất nó cộng đồng ấy, nhiều hơn thì nó rất là ít. Và công ty thì phải bỏ ra rất là nhiều tiền để bù lỗ. Và sau một thời gian thì mình nhận ra rằng là cái công việc mà mình làm giám đốc một công ty nó không phù hợp với mình. Mình cả nhận ra rằng là có khi mình chỉ nên tập trung vào mình thôi. Mình hãy nên tập trung vào mình trước. Mình mạnh thì mình mới có thể lo được cho mọi người. Nhưng nếu mình chưa mạnh mà mình lại giang tay mình ôm để mình lo cho tất cả mọi người thì có khi là mình còn kéo tất cả mọi người xuống. Bởi vì thời điểm này, ở lúc mình thành lập công ty thì công ty của mình là gì, là nuôi dancer, nuôi vũ công. Mình dạy các em xong mình đưa cho các em đi làm. Sau đó các em về, các em gần như là được ăn ở miễn phí này, được training miễn phí này, tất cả các chi phí đấy là công ty mình chịu hết. Và đến năm 29 tuổi, sau khi tổ chức một cái giải đấu quốc tế luôn, thì là công ty không thể gánh nổi cái công việc của mình nữa. Mình đã phải đóng cửa công ty, mình chuyển vào trong thành phố Hồ Chí Minh. Mình chọn là làm lại từ đầu. Mình vẫn là một biên đạo, mình vẫn là một vũ công, mình vẫn là một giáo viên. Mình đi dạy rất là nhiều nơi, rất là nhiều những biên đạo mà có tiếng hay là đang làm việc rất là nhiều ở Việt Nam mình bây giờ, ngày xưa đều là học sinh của mình. Và 31 tuổi thì mình dấn thân ca hát, bởi vì mình muốn trả lời cho cái đam mê nó còn đang thôi thúc ở trong mình. Mình thích hát từ rất lâu rồi, thích từ lúc xem bác Michael Jackson nhảy, thích từ lúc nghe Backstreet Boys hát. Mình đã rất là thích cái điều đấy, nhưng mà mình cũng rất là ngại và rất là tự ti, bởi vì cũng giống như Đức ngồi ở đây, mình sinh ra cũng là một người khuyết tật. Mình không có bên tay trái này, tay trái này mình cũng bị bẩm sinh. Bây giờ mình mới biết là, không phải bây giờ mới biết mà là mình vẫn biết từ ngày xưa là mình không có khả năng nghe nhiều bằng tay trái.
Tai trái mình chỉ nghe được khoảng 10 đến 20% thôi. Và mãi về sau này, đến khi mà theo con đường ca hát rồi thì mình cũng mới biết rằng là cái việc mà cái tai này nó không bình thường này, nó cũng ảnh hưởng rất là nhiều đến cái việc hát đúng này, hát chênh, hát phô này, hay là kể cả cái việc nhảy cũng vậy. Khi mà mình không có cái tai này nó không bình thường thì cái việc mà trọng lượng của mình nó được cân bằng hay không nó rất là khó, mà mình không biết cho đến tận khi sau này rồi là các anh em ở trong nghề mới nói với mình về những cái chuyện đấy. Lúc đấy mình cũng rất là tự ti, 31 tuổi dấn thân ca hát, mình rất là tự ti, không hiểu là với cái ngoại hình này, với cái nhan sắc này thì liệu mình có thể thành công được ở trong showbiz hay không. Thế nhưng mà thực sự mà nói ấy, mình sợ một điều khác nhiều hơn, đó là mình sợ mình sẽ phải hối hận, mình sợ hai chữ giá như. Tất cả những cái khác mình đúng là ai khi mà bắt chân vào làm một cái điều gì đấy mới ấy, mình đều rất là sợ, nó có rất là nhiều những cái nỗi sợ các bạn. Đấy, nhưng mà mình sợ nhiều hơn là cái lúc đấy là cái lúc mình đang có cơ hội, cái lúc đấy là cái lúc mình đang có một cái tia sáng, nó chỉ dẫn cho mình một cái cơ hội, nó cho mình thấy là bạn có thể đi theo cái con đường này được, mặc dù nó rất là trễ rồi. 31 tuổi người ta bắt đầu sự nghiệp ca hát, người ta sẽ bắt đầu từ 17, 18, 19, ok, hoặc là 24, 25 là lúc mà mình còn trẻ, chứ không ai bắt đầu lúc 31 tuổi. Và đặc biệt là ngoại hình của mình nó cũng có vấn đề đó, chứ không phải là mình được hoàn thiện giống như những người khác. Mình chỉ có đúng một cái điều là mình tự tin ở cái thời điểm đấy là mình có một cái chất giọng đặc biệt khác với cả mọi người, và mình có một cái kỹ năng khác, đó là kỹ năng về nhảy hip hop là mình đã được rèn luyện từ trước. Nhưng còn lại là mình không có gì cả, mình không có thầy, mình cũng chưa từng đi học thầy nào về nhạc hay là được đào tạo bài bản về nhạc hết. Mình chỉ có đúng một cái niềm đam mê thôi, là mình muốn làm cái điều này, và mình muốn làm điều này trước khi nó quá trễ. Tức là nếu mình để thêm 1-2 năm nữa, nếu mình vẫn đắn đo ấy, thì cái cơ hội lúc đấy nó sẽ vụt qua mất. Lúc đấy mình nhớ rằng là mình đang làm giám khảo của chương trình Thử thách của bước nhảy, và bên công ty Đông Tây Promotion lúc đấy có một cái chương trình tên gọi là Ai là người chiến thắng, và chương trình đấy là mở rộng ra cho tất cả những người không có chuyên môn về âm nhạc, không phải là nghệ sĩ biểu diễn chuyên nghiệp được tham gia. Thì mình lúc đấy là một biên đạo, mình cũng đăng ký để tham gia, mình chỉ vào đến tứ kết thôi. Và thực ra trong cuộc đời của mình ấy, mọi người nhìn đến đây là giải thưởng ca sĩ ấn tượng, đây là lần đầu tiên và là lần duy nhất tính đến thời điểm này mình chiến thắng bất kỳ một cái gì. Còn tất cả các cái lần mình tham gia trước, từ show, game show cho đến tất cả các cuộc thi, cho đến mình chỉ được nhiều lắm cao nhất là giải ba, còn lại tất cả là có thể là loại từ vòng gửi xe, loại tứ kết, nói chung là rất là nhiều những cái thất bại. Đây là cái dấu ấn duy nhất của mình về mặt thành tích mà mình có thể tự hào để đem về đưa lên cho mẹ. Mẹ ơi, đây con làm được rồi. Đấy, mẹ các cụ thì lúc nào cũng vậy, cũng muốn là các con phải có một chút thành tựu, để làm gì, không phải là để cảm thấy tự hào đâu các bạn, mà để cảm thấy là yên tâm hơn về cái con đường của con mình đã chọn. Đấy, và nói lại đến cái lúc mình mới bắt đầu cái việc ca hát đấy, mình cũng suy nghĩ rất là nhiều, mình đắn đo rất là nhiều. Mình bảo rằng là mình chỉ có thể cho phép mình thử cái công việc này trong vòng 1 đến 2 năm. Nếu như không có một cái gì mà nó xảy ra mà mình không tận dụng được cái cơ hội tối đa của cái thời điểm này, mà sau 2 năm mình vẫn lẹt đẹt như vậy, thì chắc có lẽ mình cũng sẽ phải tìm một cái thứ khác để mình làm. Đấy, và cũng rất là may mắn là trong cái quãng thời gian 2 năm thử thách đấy thì mình cũng đã được tham gia vào rất là nhiều chương trình. Mình cũng kịp ra mắt được một album, và mình cũng đã kịp thời được ký hợp đồng ghi âm độc quyền với cả hãng đĩa Sony Music. Mình là người Việt Nam đầu tiên ký hợp đồng độc quyền trong 10 năm với hãng đĩa Sony Music của Hồng Kông, và họ chính là công ty đỡ đầu và đầu tư cho Hà Lê đến tận bây giờ. Tất cả các dự án của Hà Lê đều có dấu ấn của Sony Music. Như sau đó là đây là ở dự án Ở Trọ này, đây là sau khi làm Ở Trọ xong thì được giải ca sĩ ấn tượng của VTV, và sau đó mình còn có thêm một EP, một album nữa, và đến tận bây thời điểm này Sony vẫn đang đồng hành cùng với mình. Cái việc trễ nó không quan trọng, mình ở tuổi nào mình bắt đầu không quan trọng, và Hà Lê tin chắc rằng ở trong mỗi một người các bạn, mình đều có một cái con đường riêng, tức là nó có một cái định mệnh nó viết sẵn ra cho mình rồi, nó sẽ không ai giống ai hết. Cũng sẽ có người, mình đọc có rất là nhiều, có những người 40-50 tuổi mới tìm được cái đam mê thật sự của mình, có những người thì ngay từ sớm họ đã được bồi dưỡng cho cái việc đó rồi. Như mình thì không, mình thì phải
tìm thấy được cái đam mê đấy của mình phải thử rất là nhiều lần, mình phải thất bại rất là nhiều lần. Nhưng mà chung quy lại đó chính là trong 20 năm mà mình được tiếp xúc với nghệ thuật, tính đến thời điểm này mình đi rất nhiều môn, từ nhảy, vũ đạo, MC, ca hát, diễn viên, nhưng tóm lại mình vẫn chỉ ở trong nghệ thuật mà thôi. Mình tập trung sức lực của mình vào trong cái công việc của mình làm là cái ngành nghệ thuật này. Nghệ thuật cần mình ở vai trò nào, nếu mình có thể làm được mình sẽ cống hiến hết mình cho nó, và cái thành quả là đây. Nếu như mà để nói về một cái highlight đặc biệt và cao, và gọi là một cái phần thưởng cao quý nhất ở trong sự nghiệp của Hà Lê, thì đó chính là việc mình được tham gia vào chương trình Anh Trai Vượt Ngàn Chông Gai, và sau đó là đã được biểu diễn những cái tác phẩm của mình, những cái ca khúc của mình ở trước hàng vạn khán giả. Và đây là cái điều mà từ lúc bé, từ lúc mà mình xem bác Michael Jackson là mình đã mơ ước đến cái điều này rồi. Và các bạn biết không, 20 năm sau thì mình mới được chạm tay vào cái giấc mơ đấy. Nhưng mà nghĩ các bạn hãy nhìn cái việc này, nó giống như là cái việc chúng ta trồng cái cây ấy, và đến khi mà chúng ta muốn hái được cái quả trên cái cây đấy thì không phải tự chúng ta trồng xuống và chúng ta tưới nước một ngày là xong, đúng không ạ? Mà chúng ta phải tưới đi tưới lại, ngày nào chúng ta cũng phải chăm sóc cái cây đấy, ngày nào chúng ta cũng phải ra để xem là cái cành này như thế này, có bị lá nào bị hỏng không, nếu mà bị hỏng chúng ta xử lý như thế nào, có cái gốc rễ này nó có bị ngập úng nước không, nếu mà bị ngập úng thì chúng ta phải xử lý như thế nào. Nó là một cái hành trình, nó không bao giờ là một phát được ngay cả, nó là một cái hành trình. Nên để đi được đến đây thì nó cũng là một cái hành trình. 20 năm của Hà Lê, giờ mới bắt đầu có trễ không? Khi mà chúng ta gặp phải cái việc này thì chúng ta sẽ phải hỏi là nếu như chúng ta làm thì chúng ta sẽ gặp những cái khó khăn gì, và nếu như chúng ta không làm thì liệu chúng ta có hối hận hay không. Và đối với cả câu hỏi nếu làm sẽ gặp những khó khăn gì ấy, Hà Lê tin chắc tất cả các bạn đều có thể liệt kê ra ngay những cái khó khăn mà chúng ta có thể gặp phải. Nhưng mà câu hỏi này nếu không làm liệu chúng ta có hối hận không ấy, thì thực sự là chỉ có khi nào chúng ta bắt tay vào làm chúng ta mới có thể trả lời được câu hỏi này thôi. Đấy, đối với cả Hà Lê thì Hà Lê sợ nhất là hai chữ hối hận, sợ nhất là hai chữ giá như. Sợ nhất là khi mà chúng ta còn có cái cơ hội để được hỏi rằng cái cơ hội này đấy, nó đang dành cho mình hay không ấy, thì tức là cái cơ hội đấy nó vẫn còn đang hiện hữu, nó vẫn còn đang đợi chúng ta. Nhưng mà sợ nhất là đến lúc mà chúng ta nói cái chữ giá như ấy, và cả cái chữ là nếu mà ấy, thì cái cơ hội đấy có khi là nó đã bay xa mất rồi. Không những thế, nó có cơ hội đấy có khi là nó đã còn được đến tay với người khác mất rồi. Cái ý tưởng đấy, cái cơ hội đấy có khi là người ta đang thực hiện mất rồi, chứ còn không đến lượt mình nữa. Thế cho nên không có thời điểm nào là trễ, chỉ là chúng ta có dám bắt đầu nó hay không thôi. Và đây là cái điều mà Hà Lê rất là muốn động viên các bạn. Vũ trụ nó kỳ lạ lắm. Tất cả những gì chúng ta cần, tất cả những gì chúng ta ước ao, tất cả những gì chúng ta muốn, thực ra nó đã có sẵn ở đấy rồi. Vấn đề là chúng ta có align, có sắp xếp cái năng lượng của mình đúng với cả những cái mà chúng ta muốn hay không. Bởi vì khi mà bạn muốn trở thành một nghệ sĩ chuyên nghiệp, cái năng lượng của bạn không thể nào mà tối tăm được. Khi bạn muốn trở thành một nghệ sĩ chuyên nghiệp, nó sẽ đi kèm với cả những cái điều kiện. Bạn có để cho bản thân mình đi vào trong những cái điều kiện đó để thay đổi bản thân để phù hợp với các cái điều kiện của một nghệ sĩ chuyên nghiệp hay không. Nếu bạn không thay đổi bản thân mình, bạn sợ, bạn không dám, bạn sợ cái này, bạn sợ cái kia, bạn không dám thay đổi bản thân mình, thì chắc chắn cái điều đấy nó sẽ không bao giờ xảy ra với bạn. Nhưng nếu bạn dám thay đổi, bạn dám làm những cái việc dù là nhỏ nhất để chúng ta thay đổi, cũng giống như trường hợp của thầy Huy, thầy đi ra ngoài để bờ hồ để nói chuyện với người nước ngoài. Đến lúc thầy cảm thấy cái việc đấy nó đủ rồi ấy, thì thầy quay về thầy host tất cả mọi người đến để làm gì? Để thay đổi những cái thói quen nhỏ, để cải thiện cái việc của chúng ta hàng ngày. Để làm gì? Để đưa cái năng lượng của thầy đến với những cái nơi mà thầy muốn. Thực ra nó có sẵn ở trong tất cả chúng ta, tất cả những năng lực, tất cả những cái kỹ năng nó đều có sẵn ở trong chúng ta hết rồi. Vấn đề là chúng ta có dám bước ra khỏi cái vòng an toàn của mình,
dám thử thách một cái, dám đặt tay vào một cái thử thách mới, dám làm một cái điều gì đấy mới mẻ mà nó có lợi cho chúng ta hay không. Và khi mà các bạn dám làm cái điều đấy nhé, khi các bạn dám làm cái điều đấy, từ những cái thứ nhỏ nhất thôi, vũ trụ sẽ đưa cho các bạn rất nhiều trải nghiệm để bạn hoàn thiện chính mình, để bạn đưa bạn lên được cái đỉnh cao mà bạn mong muốn. Đấy, khi mà chúng ta quyết định thôi, chỉ cần chúng ta quyết định thôi là mọi thứ nó sẽ xảy ra cho chúng ta để chúng ta học hỏi. Và Hà Lê có đọc được ở đâu đó rằng là ở trong cuộc đời này, người thắng không phải là thắng những cái trận này, không phải đạt những cái thành tựu cúp này cúp kia. Người thắng ở trong cuộc đời là người có nhiều trải nghiệm. Người thắng ở trong cuộc đời là người có thể mang được ở trong mình rất là nhiều những cái hành trang về kiến thức, về trải nghiệm, về cuộc sống mà họ đã trải qua. Cho nên thất bại cũng là một trải nghiệm, chiến thắng cũng là một trải nghiệm, không thành công, đau đớn, khổ sở cũng là một trải nghiệm. Vấn đề là chúng ta có được bao nhiêu trải nghiệm khi chúng ta sống ở trong cuộc sống này và làm những cái gì mà chúng ta yêu thích. Thế cho nên tặng cho các bạn một chữ là hãy dám xông pha, dám quyết tâm, dám làm những cái gì mà mình thích. Bạn đang có đam mê gì, bạn đang có sự thích gì, bạn đang mong muốn làm một cái điều gì, hãy cứ quyết định là mình dám làm đi đã. Rồi sau đó vũ trụ sẽ sắp xếp lại tất cả mọi thứ để cho bạn có thể có được cái trải nghiệm đấy một cách hoàn hảo nhất. Để rồi ấy, khi mà bạn quay đầu bạn nhìn lại cái hành trình của mình ấy, ôi trời ơi, nó đã 20 năm rồi. 20 năm rồi, mình vẫn đang tiếp tục ở trên cái hành trình đấy. Và 20 năm rồi, tôi mới đi được đến cái nơi mà tôi muốn. Nhưng đi được đến nơi tôi muốn này, tôi lại nhìn thấy cả một biển trời cơ hội ở phía trước nữa. Vấn đề là mình phải tiếp tục, vấn đề là mình phải kiên trì với những cái mà mình đã lựa chọn. Và khi bạn quyết tâm, khi bạn dám làm cái điều đấy, cả vũ trụ sẽ giúp đỡ bạn. Xin cảm ơn rất nhiều.